Tiếp theo đến cuốn thứ nhì. Nam mô A Di Đà Phật. Ngồi buồn khùng nói chuyện điên, thấy trong ba tánh phiền xót thương. Ít ai ở đằng hiền lương, cho nên mắt phải tai ương nhiều bề. Thấy trong trần thế hữu sang giàu khó của lại chê người nghèo. Ta từng lên núi xuống đèo, ít ai có đặng chứ nghèo như ta. Đời này bạc ác tình ma, dạy bảo chẳng đặng vậy mà Phật ơi. Giáp tuổi cơ cuộc chưa rồi, bước qua ất sửu khổ thôi nhiều bề. Làm cho nhiều việc tiêu điều, muôn ngàn thiên hạ chính chiều thong dong. Kẻ thời kiếm mẹ kiếm con, ruộng trâu đã hết nữa chẳng còn món chi. Cửa nhà tan nát vậy thì đất bằng sống vậy còn gì trời ơi. Chừng nào đến việc biết đời, bây giờ chưa thấy vậy thời chưa nghe. Thế trần đâu biết tiên già, chế rằng nói lâu mà nghe làm gì. Chừng nào thấy việc gì kỳ, đón đường nó bắt vậy thời mới tin. Lại có một mối âm binh, làm đau nhiều chứng trong mình chẳng an. Kẻ thời nát ruột nát gan, người lại nát thịt nát xương chẳng còn. Việc đời càng mòn càng mòn, nói cho ba tánh muốn còn tuôn thân. Ráng mà làm phước làm nhân, ngày sau thì đặng thanh nhàn tâm thân. Lại cầu chư Phật chư thần, cứu quyền thất tổ ân cần chẳng sai. Cầu nguyện lại giai hôm mai, cầu trời khấn Phật bằng nay đêm ngày. Ai mà giữ đặng lâu dài, cửu quyền thất tổ đặng lớn tòa vẹn.
đương rầu, mấy đứa hùng ác thì cầm lại đây. Nói cho già trẻ đặng hay, ráng mà tu niệm Phật đà cứu cho. Như ai mà chẳng có lo, đến cơn bát loạn Phật đâu cứu mình. Người hiền về chốn Tây Phương, Phật trời xuống phước khỏi nơi chốn này. Nhân hiền đâu có tội này, làm ác thì lại mắc rài nơi đây. Thác thời cầm ở ngục này, sống còn dương thế tà ma hại hoài. Tàn gia bại sản bằng nay, lại thêm nhiều chứng hại hoài rất khung. Người điên mà nói chuyện khùng, mặc tình trần thế có dùng thì nghe. Cùng sao mà biết thiên cơ, cùng là Phật khiến cho cùng lại điên. Xin trong nam nữ đừng phiền, ráng nghe điên dạy khỏi miền trần ai. Điên là điên Phật Như Lai, cũng là chư Phật khiến sai nên khùng. Phật thầy mến kẻ sửa mình, ai mà giữ đặng thật dài hiển vinh. Cõi trần nhiều kẻ thì kinh, thấy đời chưa đến biết chi làm lành. Ai mà giữ tâm thành, khỏi trong hoạn nạn tồn sanh thấy đời. Phật trời nói chẳng sai lời, lòng qua là hỏi Phật trời lập ra. Lập rồi cái hội long qua, chọn người tu niệm đặng mà bao nhiêu. Chọn lựa coi thử ít nhiều, người lành kẻ dữ còn tiêu lẻ nào. Minh dương xuất thế ngôi cao, lập đời thương cố anh hào hiền lương. Chọn người của Phật mến thương, đặng giao môi nước cho vương minh hoàng.
gian tà ăn ở dọc ngang. Trụ vị tam tộc đặng răng nịnh thần. Mấy người làm phước làm nhân, lòng qua một hội quân thần Âu ca. Còn kẻ ác đức bất cư nhân, có tướng chư thần phanh nát cơ thịt xương. Nói cho già trẻ đặng tường, kẻ ác tùng thiện Phật thương rước về. Tòa vàng mới được giữa kề, kẻ ác thời lại mắc bề gian nan. Lại thêm mắt phải tai nạn, cuộc đời tôi thấy rõ ràng đâu sai. Nam mô Đức Phật Như Lai, cứu người tu niệm lên đài thanh thơi. Phật cho tôi biết việc đời, dưng lĩnh Phật trời giải biểu thế gian. Tội phước tôi thấy rõ ràng, gắn công tu niệm ở đời mà coi. Sự dần vốn thiệt hẳn hồi, cầu trời khẩn Phật sống coi lập đời. Tôi khuyên tôi nói ít lời, mặc tình ba tánh muôn thời ghi coi. Cuộc đời quá thiệt hẳn hồi, hỏi mười tám nước tôn dương đế hoàng. Đặng coi cái hội long qua, chọn người tu niệm hoàng gia tôn thần. Lại còn cái hội long chân, quân thần cộng lạc thảy đều vui chơi. Người lành mới đặng thành thời, qua dân hai hội chúa tôi vui vầy. Làm ác thì lại mất thay, đâu còn coi hội rồng mây nửa lừng. Tô niệm thì Phật thấy mừng, làm dữ ác thú lệ lừng phần thay. Hổ lang ác thú muôn bày, ác thú vốn của Phật thầy sai đi. Thú sao nhiều thú dị kỳ, biết sao cho hết khác thì thú nay. Lớp bay lớp chạy lắm săn, chừng đó
tầm đâu. Tô niệm nó thấy cúi đầu, người tu của Phật nó mà dám đâu. Cuộc đời trăm thảm ngàn sâu, thiện ác đau đầu kẻ xuống người lên. Thiên đường địa ngục đôi bên, người tu của Phật Tây Phương rước về. Làm giữ hai quỷ giao kề, dẫn về địa phủ khảo tra nhiều bề. Đến chừng thấy tội u ê, cầu trời khẩn Phật cứu rải đằng đâu. Thấy chuyện hung dữ mà rầu, nói cho nam nữ đâu đâu hay cùng. Trẻ già ai có nghe cùng, cái ác tùng thiện thì cùng cứu cho. Điên khùng hết già cần lo, cầu cho già trẻ cứ lo tu trì. Ngồi buồn khùng nói dân gì, Phật trời đại đó khó rài biết bao. Quán âm đạo sĩ truyền rao, giáo quyền còi thế hùng hào đừng ham. Trung á càng thanh đức cười già lam, nịnh như đồng cát mắt chàng phụng tiên. Ngồi buồn khùng nói chuyện điên, Phật biểu chuyện hiền khùng nói dữ đa. Khùng này khùng của Phật bà, cho nên khùng rõ vậy mà chẳng sai. Bốn đạo ba tánh ai ai, nghe lời cùng dạy ngày mai coi đời. Khùng là khùng Phật khùng trời, cho nên khùng biết việc đời hết trơn. Thương đời nên dạy hết lời, mắt tình già trẻ đào hờn trần gian. Thân khùng giấc ngủ đào ăn, kẻ kêu người reo đào ăn giấc nằm. Chừng nào trai gái trì tâm, rủ nhau niệm Phật Quan Âm độ mình. Thời khùng mới đặng an thân, xin trong ba tánh vạn dân chí tình. Ráng mà niệm Phật cứu mình, đến chừng lập hội Long Đình hiển vinh. Cửa trời mở rộng thinh thinh,
trách lòng ba tánh không tình thắng qua. Giáng mẹ của Phật Tây Phan cho cùng đắng dài cứu an dương trần, trao cho ba thánh vạn dân ráng công tu niệm Tây Phương an nhàn. Ai muốn làm tội hoàng chỉ công tu niệm quân thần hiển vinh. Lầu đài chính giải ngang đi thời lại có lòng tàn phủ che. Răng dạy ba tâm không nghe nửa sao trách không tu tình càng chi kiêu ngạo cho mình hao hơi. Giáo quyền than nói hết lời ghét thai đứa dạy dạy hoài không nghe. Thương thì tu niệm kiên dè nghèo nàn đói khổ biết nghe Phật trời. Phật sai tôi phải giáo truyền nói cho hết tiếng hết lại phiền. Nhà giàu nhiều tiền nó đâu có kể có kiêng thằng khùng. Cuộc đời nói có cùng thương trong lễ thứ biết chừng nào nguôi. Bây giờ nhiều kẻ tới lui hết cơn vinh hiển thời tôi một mình. Nghĩ đời nhiều kẻ vô tình mai sao tôi lại tách mình đi xa. Thương thay ba sĩ vậy mà bơ vơ thương nhớ tớ xa thầy rồi. Chừng nào nhà nước phục hồi thầy trò sum hiệp chúa tôi vui vậy. Bây giờ tớ lại xa thầy chừng nào thó bạc lố bài gặp nhau. Chư Phật biểu truyền cho mau nghe lời Phật dạy rõ ràng đâu sai. Tôi nay là Phật hành hài tôi chẳng có này ai muốn thì coi. Nam mô Đại Từ Đại Bi cứu khổ cứu nạn Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Đại Từ Đại Bi cứu khổ cứu nạn Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát.
Nam mô Đại Từ Đại Bi cứu khổ cứu nạn Quan Thế Âm Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô A Di Đà Phật.